Từ nãy giờ thì những cái điều mà Cường đặt ra đó, Cường cứ nghĩ rằng là nó là cái vấn đề là khó của một chuyên viên tâm lý. Nhưng mà từ nãy giờ thì An đều có thể hóa giải nó bằng rất là nhiều những kỹ năng, cũng như là từ học và cũng như là từ thực tế. Vậy thì cái điều khó nhất mà các chuyên viên tâm lý phải đối diện đó là gì? Dạ, với An đi, với An thì cái điều khó nhất mình hay gọi là bệnh nghề nghiệp á, là em hay khuyên. Dạ, em hay khuyên. Bởi vì tư vấn á, thì được phép cho lời khuyên. Dạ, cho lời khuyên bạn nên thế này, bạn nên thế kia. Và em khi mà anh Cường chia sẻ một khó khăn với em chưa cần quan tâm quá là anh Cường có nhu cầu gì, em sẽ khuyên là em nghĩ là anh nên làm thế này làm thế kia. Nói xong rồi cái người kia mới nói là tao làm rồi, chẳng qua là tao chia sẻ thôi, tao chỉ có nhu cầu tao chia sẻ thôi. Thậm chí có một số bạn phản ứng hơi mạnh hơn xíu, bạn nó có nói là hơi khó chịu khi mà em khuyên, giống như là đang lên đời, đang đang dạy đời. Thật ra bây giờ tao chỉ cần một người tâm sự thôi, và tao cần nói chuyện với Tâm An chứ tao không cần nói chuyện với chuyên viên tâm lý Tâm An. Vậy thì bây giờ mày thoát vai đi, mày xõa vai đi, mày đóng vai là một người bạn của tao đi, hoặc là bây giờ mày ủng hộ tao đi, tao đang cần người ủng hộ chứ tao không có cần người phân tích. Như vậy thì thật ra là một trong những cái khó khăn của chính em, đó chính là em sẽ dễ bị cái bệnh nghề nghiệp là em cứ nghĩ là ai tìm tới mình là họ đang bế tắc, họ đang vật vã đau khổ và họ đang cần lời khuyên của mình. Như vậy thì em nghĩ là trong mọi vấn đề đôi khi là cái niềm tin của chính mình, thật ra là mình vẫn là con người thôi. Như vậy thì khi mà nó có những cái niềm tin mà đôi khi nó hơi lệch một xíu, nó bị kích hoạt thông qua cái sự chia sẻ, và đôi khi nó khơi dậy những cái đau khổ của cái người làm lĩnh vực tâm lý. Và đó là lý do tại sao mà những người làm lâm sàng, theo em được biết thì họ luôn có một cái nhóm giám sát. Nghĩa là cái nhóm này là những người cùng làm trong lĩnh vực đó, hoặc thậm chí là những người gọi là những người có cái kinh nghiệm cao hơn, có thể là người thầy, người cô, là cái người dẫn dắt của mình, để trong quá trình làm nghề làm sao đó người làm tâm lý có thể giữ được cái đời sống tinh thần của mình một cách ổn định nhất, vừa nâng cao về kinh nghiệm, kỹ năng làm việc, nhưng bên cạnh đó cũng có thể giải tỏa nhanh những cái cảm xúc tiêu cực nó tích tụ. Bởi vì chắc anh Cường cũng biết là nếu như giả sử một ngày anh nghe 2 người bạn than thở với anh thôi, mà 2 người bạn than thở những câu chuyện rất nặng nề, thì đôi khi là cả ngày hôm đó mình không còn năng lượng để mình làm những cái việc khác. Như vậy thì những người làm tâm lý đôi khi họ có thể nghe 3-4 năm câu chuyện một tuần, nó tích lại từ những câu chuyện rất là nặng, thì họ sẽ phải có những cách để họ giải quyết những cảm xúc, những cái suy nghĩ tồn tại trong cái đời sống tinh thần của chính họ.